anh khỏi ốm rồi à? Quà nhiều, cảm ơn em hôm qua nhiều nhé. Vâng, mẹ định em giúp anh làm cỏ cây nhé. Em ra kia thì anh cũng làm sắp xong rồi. Đẹp nhỉ. Có mấy cây hoa đẹp thế. Ớt thì ra hoa rồi. Sắp được ăn rồi anh ạ.
Chỗ này cuốc lên xong rồi trồng rau. Hôm nay trời quá oi luôn. Nóng lắm. Đẹp. Thank you.